Như vậy là tôi đã lắp xong loa rồi. Tôi lắp xong các củ loa vô. Thì sau khi tôi test thử thì tôi mới rất là ngạc nhiên. Tôi rất là sốc bởi vì cái chất âm của nó quá hay. Thực ra mà nói là quá hay. Nó là sự kết hợp rất là hoàn hảo giữa các cái driver. Và đúng ra là tôi đóng thùng xong thì tôi sẽ phải chuyển cho khách hàng, bởi vì tôi cũng đã trễ 1-2 ngày rồi như dự định. Nhưng mà bởi vì sau khi lắp vô thì tôi thấy nó thể hiện quá tốt đi, nên tôi mới hỏi xin khách hàng cho tôi mượn một bữa để tôi test cho khán giả xem. Thì chúng ta bỏ qua về cái mặt ngoại quan nó, bởi vì tôi không có cái mặt Bluetooth 2.1 thì tôi cũng hết hàng rồi, thì tôi buộc phải nối qua một cái mặt bên ngoài. Thì tôi không có bỏ nhét vô trong thùng được, thì giữ nguyên cái hiện trạng cho cái thùng cho khách hàng. Tôi chỉ gắn các driver vào như thế này và cái đấu dây bên ngoài, nối dây ra bên ngoài để test thử. Thì sau khi test thì tôi cảm thấy nó quá tốt. Thực sự đấy, sự thể hiện của nó, các dải của nó từ dải cao, dải trung cho đến dải bass, nó phối hợp nó rất hòa quyện với nhau, và nó tạo nên một cái tổng thể âm thanh nó chi tiết và cực kỳ vững vàng do cái nền bass của nó. Cái nền bass này, cái nền của nó, cái bass này nó giữ cái âm, nó đánh cái dải thấp khá là tốt, màng nhôm, loa LR và hai cái lỗ thông hơi dạng ma trận như thế này, thì nó cho ra một cái âm trầm nó xuống sâu và nó kiểm soát, nó tạo nên một cái nền rất là vững cho cái loa mid bass, cái loa trung và loa chép nó thể hiện tốt hơn. Thì cái đó là cái cảm nhận của tôi. Một đôi loa có thể nói là xuất sắc về cái chất âm. Còn về mặt ngoại hình, ngoại quan của nó thì tùy quan điểm của các bạn thôi, tùy quan điểm của người xem thì có thể là thấy nó xấu hoặc là nó đẹp. Đó, tôi thì tôi thấy đây là một thiết kế khá tốt. Khách hàng có một ý tưởng thiết kế khá tốt. Thì rất nhiều các bạn đặt tôi làm thì tôi sẽ lựa ra những cái ý tưởng tốt, những ý tưởng nào đó tôi cảm thấy là tốt và nó lạ, để mà ghi lại video để cho khán giả, các bạn cùng xem. Thì bây giờ không nói dông dài nữa thì chúng ta sẽ tiếp tục làm những bài test. Thì tôi cũng không cần care đến cái chuyện mà là bị bắt bản quyền nữa, bởi vì test nhạc, nếu mà chỉ sử dụng nhạc của YouTube thì test rất là chán. Nên là tôi test những cái bản nhạc mà dĩ nhiên là chắc chắn là sẽ bị bắt bản quyền. Đa phần những cái bài nhạc test của tôi là toàn bị bắt bản quyền thôi. Nhưng mà nếu không dùng những bản nhạc đó test thì tôi nghĩ là cũng không thể nào là thể hiện được cái đôi loa, thể hiện được cái cho khán giả xem được bất cứ điều gì cả, cho khán giả cảm nhận được bất cứ điều gì nếu chỉ sử dụng những cái bản nhạc test từ YouTube. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục test cái bộ loa này. Tôi sẽ test những bản trống trước.
Như chúng ta cũng có thể thấy là cái tiếng trét của nó rất là tách bạch, rõ ràng, trong sáng. Trong khi tiếng bass thì rất là dày, đầy đặn và rất là kiểm soát. Đó là cái ưu điểm của cái bộ loa này. Sữa rửa mặt cho da nhạy cảm bạn đang dùng không chứa hương liệu, không chứa cồn, dịu nhẹ. You and I will live in each other's heart. We may be oceans away. Chúng ta nghe cái bản này, đối với cái bản này thì có một số đoạn thì chúng ta nghe nó cảm giác như hơi bể tiếng. Cái đó là do cái mạch khuếch đại nó không đủ tốt, nên là một số cái dải cao mà khi ca sĩ ngân giọng lên thì nó có vẻ là nó hơi bị bể. Nếu mà thật sự nếu cái bộ này mà có một cái âm ly tốt thì đánh cực kỳ tuyệt vời luôn.
Tôi thấy đa phần các bạn chơi loa là các bạn rất là thích nghe tiếng bass, nhất là những tiếng bass mà nó đập mạnh, căng tròn vào đây á, thì tôi thấy các bạn rất là thích cái kiểu bass như vậy. Rồi thì buổi review nhạc đến đây là hết. Tôi tạm thời kết thúc cái test nhạc ở đây. Thì thực ra tôi cũng không biết là cái gu của các bạn là thích nghe cái thể loại nhạc như thế nào, nên tôi chỉ test theo cái cách nghĩ của tôi thôi. Thì nếu anh em nào có một vài cái bản test nào hay á mà muốn tôi làm trong những video tiếp theo thì anh em cứ comment ở phía dưới cho tôi cái tựa đề nhạc hay là cái thể loại nhạc như thế nào đó. Thì những lần sau thì khi mà tôi làm cái đoạn test nhạc thì tôi sẽ sử dụng những cái đoạn nhạc anh em đề nghị như vậy. Thì tôi sẽ chọn những bản nhạc theo cái số đông của anh em. Chứ còn nếu mà chỉ có những bản nhạc mà tôi đã từng nghe và đã từng nghe qua, mà những bản nhạc mà tôi đã từng thích á, thì đôi khi nó lại không có nằm trong cái sở thích của anh em nên anh em không thích nghe. Cái đó là cái ý kiến của tôi. Thì về tóm lại là cái bộ loa này là nó khá là hay, nó không phải là khá mà nó rất là hay. Nó chơi được rất là nhiều thể loại nhạc, từ trữ tình cho đến các thể loại nhạc tiết tấu nhanh mạnh, cho đến các thể loại nhạc dành cho audiophile, thì nó thể hiện vẫn là rất tốt, chi tiết, bóc tách, và cái âm nền của nó rất là vững chắc. Cái đó là cái điểm mạnh của cái bộ loa này. Thì cũng không có nhiều cái bộ loa mà tôi đã từng DIY mà nó thể hiện được tương đối tốt như thế này. Nếu anh em nào có cái ý kiến gì về cái việc test loa của tôi và cái ý kiến về cái mẫu mã thì các anh em cứ comment cho tôi biết. Thì anh em nào có nhu cầu đặt thùng loa thì liên hệ với tôi. Thì tôi mặc dù không có nhiều thời gian lắm nhưng tôi sẽ sắp xếp để mà làm cho các anh em chơi. Thì tôi cũng xuất phát là từ người đam mê, thì tôi đam mê âm thanh rồi đam mê đồ DIY bọc vạch cũng không có kém mấy anh em đâu. Thì tôi làm vừa chia sẻ với các anh em, vừa có thêm thu nhập để nuôi sống gia đình. Đó là cái điều quan trọng đối với tôi. Thì buổi review hôm nay đến đây kết thúc. Thì do cái bộ loa này nó làm tôi
nảy sinh một ý định là tôi sẽ, sau khi tôi đóng hàng cho khách hàng rồi thì trong tương lai gần thì tôi cũng sẽ làm lại một bộ như thế này để tôi nghe. Thì nó khá là hay. Tôi nghĩ rằng nó phù hợp để mà làm trong một bộ sưu tập của tôi. Nó sẽ nằm trong cái bộ sưu tập loa DIY của tôi. Thì sau này khi mà bộ sưu tập càng ngày nó càng dày lên thì tôi sẽ làm một cái cuộc thi giữa các loa DIY do mình làm ra, hoặc là thậm chí là sau này có thể là tương tác với các bạn, các anh em cùng chơi, thì chúng ta có thể tổ chức thành những cái cuộc thi nhỏ nhỏ chẳng hạn. Thì ai có loa DIY hay gì đó thì chúng ta sẽ tổ chức một buổi để mà giao lưu. Như vậy thì rất là hay. Thôi thì cũng khá trễ rồi. Thì buổi review hôm nay đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào các bạn.